Hello anh em, Zippo nội địa Mỹ chào các anh em nha. Nay thứ hai đầu tuần, em lên lại cho anh em 5 cây niêu hàng hàng Hồng Kông sản xuất nha anh em. Đó, nay ngày 20. Chốt hàng ship trước 24/1. Chứ anh em kết cây nào chọn hàng trước 24 tháng 1 nha. Anh em chốt cây nào em đi hàng trước 24 tháng 1 là nghỉ nha anh em, nghỉ ship hàng nha. 20 tháng 1 còn 4 ngày nữa nha anh em. Đó, nay ngày 20 nè. Em lên lại cho anh em 5 cây niêu, 5 cây niêu full box nha, hàng Hồng Kông sản xuất, giảm giá cho anh em luôn. Rồi cây số 1 nè, Vintage chặt gốc hai mặt, cờ rôm bay xước nha anh em. Vintage chặt gốc hai mặt, đầu bằng đít bằng, niêu không có giới thiệu nhiều nha anh em, giảm cho anh em luôn 650. Rồi cây số 1 Vintage đầu bằng đít bằng 2024 New Full Box. Cây số 1 cây số 2 New luôn nha anh em, Z41 thắt ăn mòn, xe cổ, xe cổ chở Zippo nha anh em, hai mặt luôn. Vuông nha anh em, form vuông nha, sản xuất năm 2024, 1941. New full box mới, can xà beng, vỏ ruột trùng. Cây số 2 650. Cây số 3 chủ đề thắt ăn mòn, cá chép, thắt cái nắp thắt một mặt nha anh em, full box 11 la mã. Chín lăm. Đó, cây này 95 nha anh em, 11 la mã nha.
10 là mã 94, 11 là 95, tháng nghe nè. Rồi cây này cây số 3 680. Quà luôn đi. 680 số 3 nha anh em. Anh em coi kỹ nha. Anh em coi clip kỹ giùm em nha, rồi chốt đơn nha. Số 3 11 La Mã 680, số 2 650, số 1 650. Sớm dở nha anh em. 650. Rồi cây số 4 Z41 1941. New full box luôn. Mới can xà beng, chưa sử dụng, chưa qua xăng lửa gì hết nha anh em. 1941, sản xuất năm 2024. Rồi để cho anh em 650 luôn. Này chủ đề thắt ăn mòn, thư gì á anh em, hai mặt ra Zippo, chữ này gì thắt hai mặt luôn mà tiếng Anh không à, thư từ gì em không dành nha. Form này là Z41 vuông góc nha anh em. Âm hay 650. Số 4 anh em số mấy nói em để em biết hoặc chụp màn hình lại nha. 650 luôn, giảm giá luôn, bao ship 650.000, kèm theo quà tặng luôn, tặng cho anh em bịch bông luôn, bỏ đá hãng vô cho anh em đàng hoàng nha. Tặng bịch bông thêm chặn xăng đó. 650 tặng bịch bông thêm. Cây số 4 650, Z41 1941. Rồi lên cho anh em cây cuối cùng, cây số 5. Cây này là thắt ăn mòn full 6 mặt nha anh em, new luôn, chủ đề phim Jumbo nha. Bộ phim Rambo anh em gõ lên là biết cái bộ phim này à. Amo nha anh em, bản này bản Amo nha, sản xuất năm 2024 luôn, new full 6 mặt, thắt ăn mòn, bộ phim Jumbo đó anh em xem nha. Amo là vỏ dày lắm nha anh em, âm thì không âm không có lớn nha anh em, vỏ dày lắm, âm vừa thôi. Rồi bản này bản Amo nha, chủ đề bộ phim Jumbo đó anh em xem nha, new full hộp, thắt 6 mặt. Amo vỏ về cui à. Rồi cây này 650, cây số 5 của clip hôm nay nha anh em.
số 5 nha. Cây cuối clip này số 5 680k bao ship. Pin Jumbo 600 bao ship, tặng thêm bịch bông tim nha anh em nào chốt hàng anh em sẽ bỏ đá hãng vô cho anh em, tặng bịch bông tim bao ship, hàng em là bao ship nha. Rồi em nhắc lại, cây số 1 là Vintage, đầu bằng đít bằng, chặt gốc hai mặt. Số 1 650. Cái này sale và giảm giá rồi nha anh em, bữa bán 680 nay giảm luôn. Anh em nào chốt chụp màn hình lại giúp em nha. Vintage tàu bằng ít bằng, cà rông bay xước mịn 650 bao ship, kèm theo quà tặng bịch bông tem, bỏ đá hãng vô cho anh em đàng hoàng. Cây số 2 Z41 1941 là phôm vuông, thắt ông mòn xe chở Vitbo nè, xe cổ 650 luôn. Cây số 2 bao ship, anh em là chốt chụp hình lại. Cây số 3 11 La Mã 95 680, thắt ông mòn và hãng luôn nha, cá chép thắt ăn mòn cá nha anh em, một mặt trên nắp thắt ông mòn Zippo ở dưới cá nha. Cây này cây số 3 680 bao ship, tặng quà tặng luôn. Cây số 4 Z41 phôm vuông, thắt hai mặt, thắt chữ hai mặt nha, về thư từ gì anh em, 650 bao ship. Cây số 5 Amor 680, thắt 6 mặt, chủ đề về bộ phim Rambo, nha anh em. Bộ phim này cũng nổi tiếng á, bộ phim Rambo, anh em gõ lên coi xem là tìm hiểu về bộ phim này nha. Cây này, mấy cây 5 cây này new hết, full hộp hết nha, full box hết, chưa qua xăng gì hết, mới can và ben luôn. 680 cây số 5. Rồi anh em nào chốt đơn trước 24 tháng 1 nha, còn có mấy ngày nữa thôi là bưu điện hết nhận hàng nha anh em. Còn anh em nào chơi được mấy cây lướt lửa rồi nè, đó mấy cây bên đây ở trên này lướt lửa rồi, chơi cây nào được alo em chụp màn hình lại. Rồi chào anh em nha, chúc anh em một ngày vui vẻ và hạnh phúc, năm mới phát tài phát lộc nha. Rồi lên cho anh em một cái vuột 87 luôn đó, anh em là cần vuột 87, vuột này còn cũng khá ok nha anh em, không có tệ lắm, còn chơi được ngon lành. Chạy xước chút xíu rồi, vuột 87 để cho anh em hai xị luôn, bao ship, lưỡi gà zin luôn, búa zin luôn, bánh xe zin, lưỡi gà chưa bắt gốc nha, lưỡi gà vuông chuẩn lời 8 x nha anh em, hai xị bao ship, giảm luôn hai xị 200k. Rồi anh em nào chơi đá áo thì liên hệ, có đá áo đây một bịch 100 viên 380, đá áo nha, đá áo nhập khẩu đàng hoàng nha anh em, đá tím á 380 100 viên. Rồi chào anh em nha, bye bye anh em.